Đây, hôm nay em review đến bà con cái máy cắt cá mồi 24 lưỡi. Đây. Thì ngoài cái máy 24 lưỡi này ra em còn máy 17 lưỡi với máy 10 lưỡi đó nha bà con. Máy 10 lưỡi thì mình là máy mini, mình cắt số lượng ít thôi, chứ cắt cá nhỏ thôi. Còn máy 24 lưỡi với máy 17 lưỡi là mình cắt được cá 1 kg ha. Được cá 1 kg luôn. Đây thì toàn bộ thân máy của nó là bằng inox. Nếu bà con có nhu cầu xài máy kim cắt em cũng vẫn có luôn. Với máy cắt cá mồi này thường là mình ra bè, cho nên nhiều khi mình phải sử dụng máy xăng, nên bà con có nhu cầu xài máy xăng thì bà con cho em hay là đặng em gắn cái nền là máy xăng nha. Còn hiện nay là mấy cái nền này là nền máy motor. Tiếp là em có cái đoạn clip đang cắt những cái máy Stephen Lee and Vinyless.